Xin chào tất cả các bạn, lại là tôi Đình Khuyến đến từ DinhKhuyenEnglish.com. Hôm nay trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn hai phụ âm. Ok, và bài hôm nay là bài thứ 21 rồi. Và bài buổi sau là bài thứ 22 là hai âm cuối rồi. Ok, đây là hai âm gần cuối. Âm đầu tiên, hai âm này thì cũng khá là đơn giản thôi. Âm đầu tiên, lưỡi các bạn đưa lên như này. Ok. L. Nếu như nó đứng ở đầu thì lưỡi chúng ta bắt đầu từ trên và chúng ta hạ xuống. L. Nhưng nếu như nó ở cuối, ví dụ như cái từ này chẳng hạn, đấy, âm L ở cuối, thì lưỡi của chúng ta lại từ dưới và đưa lên trên như sau. Đấy, nó phát ra cái âm ok. Ok, ví dụ từ đầu tiên luôn. Car, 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 car. Okay. Don't, don't, car, don't, car. The, word, word. Dirty, dirty, hoặc là dirty, dirty. Because, you forget to clean your glasses. Don't call the word dirty because you forget to clean your glasses. Don't call the word dirty because you forget to clean your glasses. Don't call the word dirty because you forgot to clean your glasses. Forget to clean your glasses. Tức là đừng có nói rằng thế giới này nó dơ bẩn hay bẩn thỉu, bởi vì là bạn quên mất lau đi cái cặp kính của mình. Đấy, quên mất lau đi cái cặp kính của mình. Tiếp theo, life. Đấy, âm L này nó đứng ở đầu. Life thì lưỡi chúng ta từ trên hạ xuống. Life. The quality hoặc là quality of my life. The quality of my life is quality of my communication. The quality of my life is the quality of my communication. The quality of my life is the quality of my communication. Chất lượng cuộc sống của tôi là chất lượng giao tiếp của tôi. Okay, chất lượng cuộc sống của tôi là chất lượng giao tiếp của tôi. Đấy, giao tiếp ở đây ấy, nó không chỉ là giao tiếp giữa người với người các bạn nhé. Đấy, mà là giao tiếp giữa bạn và chính bản thân bạn. Đấy. Thế nên nếu như chúng ta có một cái sự giao tiếp với chính bản thân mình ấy, nó mà tốt ấy, thì cái chất lượng cuộc sống của chúng ta nó sẽ tăng theo cái chất lượng mà chúng ta giao tiếp với chính bản thân mình. Ok. Tiếp theo, intelligence. Okay. Intelligence without ambition is like a bird
without, wings, intelligence without ambition is like a bird without wings. Intelligence without ambition is like a bird without wings. Tức là sự thông minh ấy mà nó không có cái tham vọng thì nó giống như là chim mà không có đôi cánh. Thế nên chim mà không có đôi cánh thì lại thành chim bị cụt cánh rồi, chim cánh cụt. Ok, intelligence without ambition is like a bird without wings. Intelligence without ambition is like a bird without wings. Câu tiếp theo. Sleep, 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 sleep. Let me, let me. Sleep, sleep. Another, minutes, minutes, minutes. Let me sleep another minutes. Let me sleep another minutes. Hãy để tôi ngủ thêm một ít phút nữa. Đấy. Tiếp theo. Line, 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 line. Get, in, line. Get in, nối âm. Get in line, get in line, get in line, get in line, get in line. Get in line tức là xếp hàng đi. Đấy, xếp hàng đi. Từ tiếp theo. Meal, meal. Đấy, đưa lưỡi lên. Meal, lưỡi nhẹ. Meal, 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 meal. Don't eat a large meal at night. Don't eat a large meal at night. Don't eat a large meal at night. Tức là đừng có ăn một cái bữa ăn lớn đấy vào buổi tối. Đừng có ăn nhiều vào buổi tối. Ok. Âm tiếp theo, âm R. Ok, âm này cũng tương đối khó đấy, tương đối khó, không dễ như âm này. Và âm này thì nó đứng ở đầu và ở cuối cũng có sự khác nhau một chút. Nếu như nó đứng ở đầu, chúng ta cứ chu miệng ra như này và chúng ta bật ra âm đó. Nhưng nếu như nó đứng ở cuối đấy, thì lưỡi chúng ta lại cong lại. Đấy, như thế này. Ví dụ như từ này chẳng hạn. Store. Đấy, lưỡi chúng ta cong lại. Store. Ok. Từ đầu tiên âm R cuối này. Share. Đấy, các bạn thấy tôi cong lưỡi không? Share. We learn better. We learn better by sharing. We learn better by sharing. We learn better by sharing. Chúng ta sẽ học nhanh hơn bằng cách chia sẻ. Đấy, bởi vì khi bạn chia sẻ thì bạn sẽ được lặp lại những cái mà bạn đã được học thì nó sẽ nhớ hơn. Đấy. Và theo quy luật nhân quả thì bạn cứ share đi rồi đến một lúc nào đó bạn sẽ nhận lại được thôi. Ok. Vì vậy mà we learn better by sharing. Chúng ta sẽ học nhanh hơn, tốt hơn khi mà bằng cái việc cho đi ấy. Tiếp theo. Regret. Âm R đầu. Regret. Never. Regret. If it's good. If it's good. It's wonderful. If
If is bad. If is bad. It's experience. Never regret. If it's good, it's wonderful. If it's bad, it's experience. Never regret. If it's good, it's wonderful. If it's bad, it's experience. Không bao giờ hối tiếc. Bởi vì nếu như nó tốt, tuyệt vời, nó tuyệt vời. Nếu như nó không tốt, nó là sự trải nghiệm. Ok, chúng ta học được một bài học. Thế nên dù thế nào thì vẫn sướng. Ok, dù thế nào vẫn sướng. Không có gì phải hối tiếc hết. Đức Đạt Lai Lạt Ma có nói một câu rằng đôi khi không đạt được cái sự mà mong muốn của mình ấy, thì nó lại là cái điều may mắn tuyệt vời nhất. Ok, chưa chắc cái điều xấu ngày hôm nay đã trở nên xấu vào ngày mai. Ok, và chưa chắc cái điều tốt ngày hôm nay đã tốt vào ngày mai. Ok, tiếp theo, mother. The mother. Most, is, how, you see yourself. The matter most is how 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 you see yourself. Cái vấn đề quan trọng ấy, cái vấn đề lớn nhất ấy, nó chính là gì? Bạn nhìn như thế nào về bản thân của mình? Đấy. Cái vấn đề quan trọng nhất là bạn nhìn như thế nào về bản thân của mình. Ok, không quan trọng người khác nghĩ gì, quan trọng là bạn nghĩ như thế nào về mình thôi. Tiếp theo, store. I'd like to go to the store. Cong lưỡi. Store. Now, I'd like to go to the store now. I'd like to go to the store now. I'd like to go to the store now. Tức là tôi muốn đi đến cửa hàng bây giờ. Tiếp theo, bright. Look on the bright side. Look on the bright side. Tức là hãy nhìn vào cái bên sáng ấy, hãy nhìn vào cái bên sáng của vấn đề ấy, chứ đừng có nhìn vào bên tối. Look on the bright side. Tiếp theo, từ cuối cùng, library. A library is a hospital hoặc là hospital cũng được. For the mind. A library is a hospital for the mind. A library is a hospital for the mind. Tức là cái thư viện ấy, nó chính là cái bệnh viện cho tâm trí của chúng ta. Ok. Thế nên là các bạn học nhiều vào, đọc nhiều sách vào. Đấy, nó sẽ giải quyết nhiều vấn đề cho cái tâm trí của bạn. Ok, video này xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chào các bạn.